còn thơ hay chưa trồng tự chứ. đó đúng rồi. Quên cái gì? Mình phải biết kiểu gì đó. Đấy thấy chỗ chưa sang chưa đổ một nhỏ vô dớt trên. Rồi thấy chưa đó. Rồi rửa sạch sẽ. Không tới đến đường đến cái xá đi đến không ăn kém cho nó. Chưa làm gì luôn. Rồi đi đây nhá, đi lên Sài Gòn. Mấy à? Việt Nam ra Việt Nam đi. Mấy mới rồi. Ôi mới một cái đi mấy. Đây là đóng gió thương từ đây. Đứa à? Bón rồi bón cây rồi nữa. Bón cây rồi. Rồi. Đang thương. Bón được kịp thẳng. Có ốc còn này, ốc còn tặng mình cái trò đó là quần này tăng cô nghiêm chỉnh lắm này. Rồi này do dạng nhìn đi tôi lên bạc cái lừa hào đi con muốn dịp dưới nào cô bảo tay cô cũng làm hết cô nhẹ hết cái nhỏ xuống đây mà
ơi, đây có gì đây nữa? Đây mà. Gì đây? Đây mình đi tìm vợ. Đây có em. Em mới qua đây. Biết hả? Chưa có. Nó sẽ tìm hả? Đúng rồi, nhập thì còn có lần lợi. Đây nhiều người bảo không rộng. Vừa một đấy hả? Bảo rổ nên chân cái đẹp này. Rổ màu cho Thủy bảo Thủy lặng mà. Cái khi nào rổ bài. Cái rổ họ. Đèn ở đó mà giống rồi đó. Còn thao ấy. Đây con này mấy ký vậy? Còn mua nó bán cô luôn, bán. Lá người ta 200. Đây lấy một thành. Ồ, nó loại 200 rồi nó loại 20, em lấy loại bôi nó 20, nó 20. Chụp khoản nó. Được đấy. Nhỏ đi Rồi đi cũng gặp con đứng dai con mai. Đấy con chưa trồng. đó tới giờ ổng tới rồi. Chưa trồng tự chứ. Chứ cậu đây chưa trồng mi. Chén rồi có tấm bọc giờ hư giờ. Anh mua bao đi anh. Cho đi. Cho nhiều vô đừng có nhiều chữ nhiều đó anh. Lấy bà hồi. Hốt một giờ sợ chụp. Nè đi chờ người đi xuống đó, xí đi về không chưa có người mua đó kìa, Vi Thúy kìa. Không đi ké. Đi tát biển rồi là đi. Tốt mày đó. Ủa cái cuộn. Bảo người tới chúng đưa cho anh. Anh ngọt lại. Đất rồi. Không ra đen. Em ốm không ra đi. Khi em cắn nó mới ra. Còn khi ôm nó cái đen rồi. Thì một sống rồi. Cái này là 90 mà. Anh có gì không? Em bị cua vì sao? Sáu mà ăn mì tôm cũng ngon nữa. Em biết ăn mì tôm. Ăn mì tôm cũng ngon. 301. 301 lấy. Con 15 nghìn.
sống 250 kg nữa. Em vẫn còn có sống nữa hả? Cái này sống rồi ngàn qua giờ rồi. Thì tháng này là em bỏ vô món lại giờ. Còn đây còn mấy ký. Đá đó chị. Nó bún ăn đồ chiên nó kho chứ nó bún ăn không ngon lắm chị. Cái này họ mua gì? Họ nướng ngon luôn nè. Cái mua. Cái nục nó thì nói chứ. Cuốn vô giấy bạc á, họ ướp cho bạn nướng. Cá chị ăn không? Nhìn ra luôn à? Đợi cũng xài, mày cũng xài. Mình thì chưa bỏ quá rồi mình xài. Bữa nay con Quyên còn sớm nhìn coi tìm cái con sân nhìn coi nữa. Để nó phải như cái quần áo nữa. Thấy cả. Phải như đọc chỗ con nôm này. Đây, đọc vô con nôm này nên nó mua tiền nó chơi hầu nó bò lúa quá. Tô một cái thái con chị. Chỉ mà lại cho nó biết đâu, lấy nhiều. Chị vô chùa mình nó mở ra nó không có. Đây thì có rêu 5 kg có luôn vừa mấy được cái này tư không hề chưa bóc anh xá anh bả nó bị phút xuống bông kỳ luôn mà không cũng quán quán này ngủ luôn Tôi không mua anh về rồi cái này mà đó về trọ ra ăn đâu chứ trọ tốn chục ngàn gì sao đó tìm có đồ không với này là nó bỏ rồi
Giờ đây bây giờ ta để Cái đứng xích gì đấy. Ok. Tay lại đi lại nó rất không nó nhả. Đấy cái đùm có phần mấy con đi chú Cái ơi. gì? Để mất chỉ có Lẩu canh nha em, lẩu một cái ơi. giờ không biết lẩu. Này. Lấy thay cho cái này beta